Hình như anh sẽ đi muôn nơi, chỉ một niềm vui thôi. Và có lẽ anh không biết rằng em cũng đang chờ đợi ở cạnh bên anh bình yên lắm. Anh hy vọng anh cứ tiếp tục ngại ngùng thì anh sẽ là người đầu tiên nói ra. Hay là mình cứ bất chấp hết yêu nhau đi em. Hay để cho chân anh hay lắng nghe tiếng muốn cùng. Để nói cho anh nghe một câu thôi. Một hai ba năm anh tôi đến giây nhịp nào không. Nếu câu chuyện này là thôi anh hãy đến hôn em ngay đi. Em đã chờ đợi từ anh, giây phút ấy đã lâu lắm rồi. Và dẫu cho mà sao có anh im lặng thì em vẫn sẽ không vô tình khi ngày